Và chúng ta hãy cùng chào đón thí sinh mang số báo danh 09, cô giáo Hà Thị Nga đến từ trường Trung học cơ sở Newton. Today is our project presentation day, right? Yes. So let's see, how are you doing? Miss Nga, our project is to welcome the kids and monitor the traffic at our school front gate. We also help the old cross the street. Did we do a good job? Definitely. Miss Nga, I found a wallet. Can you give back to the owner? You're such an honest person. Thank you. You are a great team. Congratulations on your birthday. Yay! Okay, how about bunnies? How are you doing? Let's come closer. Look at the small tree we planted last week. Let's see how green it is. Thank you for making our playground greener, and congratulations, you are a super team. And let's see the last group. How is it going? Okay. Miss Nga, last week we collected and classified the trash in our school. This juice paper and this juice bottle. We will sell it and donate the money into the school charity fund. Oh, you're such a kind-hearted pupil, and you are waiting too. Congratulations on that. Okay, so let's see. So you can see that good work is not something too big or too hard for it to do, right? So as our alcohol has said, one says that children can do a lot of things if you can choose the suitable thing to start with, right? And this is how you learn to follow our alcohol example, right? And remember on it, be brave and be hardworking and keep up the good work, okay? Yeah! Good job! Teachers and students, welcome to Newton! Xin cảm ơn cô giáo Hà Thị Nga. Thank you very much for your introduction. Xin mời cô giáo bốc thăm câu hỏi ứng xử của mình. Cô giáo Hà Thị Nga đã bốc thăm được câu hỏi ứng xử. Câu hỏi số 2. Câu hỏi của cô giáo như sau. Là một giáo viên, bạn thường làm gì để học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh? Xin mời cô giáo. And now is your question. What do you often do to adopt and follow Ho Chi Minh's ideology and morals as a school teacher? Thank you. Answer your question. Thank you for your questions. So here's my answer. From his early age, President Ho Chi Minh showed a considerable concern to our educational system. He once said, "Educating the young generation bears a heavy responsibility, but to express great pride, and every teacher shouldn't be satisfied with themselves, but to continuously making progress to better themselves every day in their career. And planting tree may bring the benefit for 10 years, but education
children, a pupil, can bring the benefits for 100 years. And as a teacher, the very first thing that I can learn from President Ho Chi Minh is his ability of self-learning. So to struggle for our country independence and freedom, he had to travel to a lot of countries, and he is an amazing person because he mostly of those foreign languages he learned by himself, and he even wrote the new words on his arm and learned it while washing the dishes. And he learned the foreign languages by reading book or newspaper. And I can learn from him in my mind the importance of self-learning. I encourage my students to self-study. That is the first point. The second point is, during his life, he never stopped to learn. Even when he got to very old age and stepped down from the power, he kept learning. And the secretary was very worried about his health when he kept reading books and newspaper, even when he was at home. But he said that don't worry, just don't worry. If I stopped learning, if I stopped updating the information, I wouldn't be left behind the world, and I don't want to be that. And that is how he showed his modest personality. And so the second things that I learned from him is being modest, and I teach my students to be modest, keep moving forwards, and always stay hungry, stay foolish. The last but not least is how he inspires people. There is a saying: the mediocre teachers tells, the good teachers explains, the superior teachers demonstrates, but the great teachers, he inspires. And I believe that President Ho Chi Minh is one of the greatest teachers in the world because of the way he inspires people. When he wants our country to save money for the country's development, instead of living in a super house or in a castle, he chose to live in a very simple house, and that's how he inspires people. That's how he taught people to save money and materials. And being a teacher, I think that we should be a role model as him to inspire our students. Instead of pointing our hands, instead of pointing our finger at their face and say that you must do this, you must do that, we should be a role model, a bright example for our students to look up to. So in conclusion, there are three first things that I learned from our beloved leaders. The first thing is his ability of self-study. The second thing is his long life learning, the modest attitude, and the last one is how to inspire my student. And that's my answer for the questions. Thank you, churches and audience, for listening. Kính thưa toàn thể hội thi, sau đây em xin tóm tắt lại câu trả lời của mình. Câu hỏi cho em đó là một giáo viên thì bạn đã học tập được gì từ tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh? Em nghĩ rằng từ Bác Hồ thì chúng ta có thể học tập được rất nhiều điều. Nhưng với cương vị là một người giáo viên thì 3 điều đầu tiên mà em luôn ghi nhớ. Điều đầu tiên đó là cái khả năng tự học của bác. Em rất ngưỡng mộ cái khả năng tự học của bác. Bác tự học các ngoại ngữ hầu hết là bằng cách đọc sách và vở. Trong quá trình bác làm rất nhiều công việc để bôn ba ở nước ngoài và tìm đường cứu nước, thì cái khả năng tự học của bác đã giúp bác có thể hiểu được cái ngôn ngữ, hiểu được cái văn hóa và hiểu được cái cách mà người dân lao động ở nước ngoài tìm được tự do của mình như thế nào. Là một giáo viên thì khả năng tự học rất quan trọng, vì mỗi một ngày 1 giờ lên lớp thì chúng ta đều cần phải truyền đạt cho học sinh những cái thông tin mới, và với cái khả năng tự học thì có thể ngày một giúp cho bản thân mình tốt lên và có thể truyền được cảm hứng cho học sinh. Từ việc học từ Bác Hồ
thì em cũng động viên học sinh của mình và hướng dẫn cho các con cái cách tự học như thế nào để chúng ta đều biết được cái tầm quan trọng của việc tự học. Thứ hai đó là tính khiêm tốn. Khiêm tốn là một điều rất quan trọng với mỗi con người. Khi mà chúng ta biết rằng là biển kiến thức là mênh mông và bản thân mình khiêm tốn thì mình ngày một sẽ cố gắng nhiều hơn nữa để và cũng truyền được cái đức tính đấy cho học sinh của mình. Và cuối cùng đó là cái cách làm thế nào để truyền cảm hứng cho học sinh. Thì là một người giáo viên, cái việc truyền được cảm hứng cho học sinh là một điều rất quan trọng. Bởi vì học sinh chỉ dành 5 tiết, với những trường công lập đó là 5 tiết ở trường với cô giáo, và hoặc là 9 tiết ở trường với giáo viên, thì cái việc mà chúng ta giảng dạy và truyền cảm hứng ở trên lớp là cái phần rất quan trọng để học sinh về nhà có thể tự học được. Và đó là câu trả lời của em cho câu hỏi này. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn cô giáo Hà Thị Nga đã hoàn thành xong phần thi của mình. Ban tổ chức xin được chúc mừng thí sinh mang số báo danh 03, cô giáo Vũ Thị Đào đến từ trường Trung học cơ sở Minh Khai. Cô giáo Mai Thị Ngọc Huyền, số báo